Người sống sót duy nhất là cụm từ mà trang chủ AFC dùng để gọi Nguyễn Anh Đức trong một bài viết về những điểm nhấn của tất cả các đội dự vòng chung kết ASEAN Cup 2019. Nếu như với Iraq, đối thủ sắp tới của đội tuyển Việt Nam ở lượt trận khai màn, điểm nhấn lớn nhất được AFC nhắc đến là khoảnh khắc lịch sử khi đội bóng này đánh bại Saudi Arabia trong trận chung kết ASEAN Cup 2007 bằng bàn thắng đến từ cú đánh đầu của Ini Mahmoud, đưa đất nước đang bị chiến tranh tàn phá kinh hoàng này lên ngôi vô địch. Thì mới Việt Nam, đó là Anh Đức. Người sống sót duy nhất. Lần cuối cùng, những ngôi sao vàng xuất hiện ở vòng chung kết ASEAN Cup là trận thua ở tứ kết trước Iraq năm 2007. 12 năm đã trôi qua, giờ đây Nguyễn Anh Đức là cầu thủ duy nhất còn đứng trong đội hình Việt Nam và tiền đạo này có cơ hội trả thù xưa khi hai đội sẽ gặp nhau vào ngày mùng 8 tháng 1 tới, là điểm nhấn của Việt Nam trong bài viết. Sự thật là Anh Đức chắc chắn sẽ không góp mặt trong đoàn quân của huấn luyện viên Park Hang-seo thử lửa tại đấu trường ASEAN Cup 2019. Ngay sau Up Cup 2018, lão tướng này đã chủ động xin huấn luyện viên Park Hang-seo được treo giày ở các giải đấu quốc tế cùng đội tuyển Việt Nam và nhà cầm quân người Hàn Quốc tôn trọng quyết định của cậu học trò. Cũng trong bảng đấu có mặt đội tuyển Việt Nam, điểm nhấn được dành cho Yemen, đối thủ khả dĩ thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo có thể nghĩ đến việc đánh bại, lại là sự khó lường. Viết về đội tuyển này, tác giả bài viết dùng bước ngoặt đáng chú ý để mô tả điểm nhấn lớn nhất của Yemen ở đấu trường ASEAN Cup. Theo thống kê, Yemen để thua đến 7-8 trận ở vòng loại thứ, trước khi bất bại từ tháng 6 năm 2016 đến tận tháng 3 năm 2018, để xuất sắc lấy vé dự vòng chung kết ASEAN Cup lần đầu tiên của mình. Đối thủ còn lại trong bảng đấu là Iran, với dấu ấn nặng cân là 3 chức vô địch ASEAN Cup liên tiếp vào những năm 1968, 1972 và 1976. Tuy nhiên kể từ đó đến nay, đội bóng được đánh giá mạnh nhất bảng này chưa bất cứ lần nào đặt chân vào trận chung kết ASEAN Cup thêm lần nữa.